Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 75, sau khi phát động kế hoạch làm tê liệt con quái thú kia, chiếc phi cơ đầu tiên đã ngay lập tức bay tới và va chạm với con quái thú rồi phát nổ. Nương theo đó, khắp đất trời cũng trở nên rung động kịch liệt, khắp nơi đã bị những ngọn lửa nóng cháy bao trùm. Lúc này, ở trong phòng quan sát, chứng kiến cảnh tượng đó, tất cả mọi người cũng rất hồi hộp, ai cũng không dám rời mắt khỏi màn hình. Ở cách đó rất xa, La Phong nhìn thấy cảnh tượng vừa rồi, anh ấy nhìn thấy chiến lược thứ nhất có hiệu quả cũng rất vui mừng. Tuy vậy, sau một thời gian ngắn, mọi thứ cũng khôi phục lại. Lúc này, chỉ thấy con quái thú kia vẫn còn nguyên vẹn mà thôi. Thế nhưng, trong lúc nó còn đang vẫy vùng phẫn nộ sau lượt tấn công thứ nhất, thì chiếc phi cơ thứ hai cũng ngay lập tức được phát động. Giờ đây, nhân loại muốn cho con quái thú kia biết ai mới là món đồ chơi. Và cũng như chiếc phi cơ đầu tiên, chiếc thứ hai cũng rất nhanh bay tới. Và sau khi tiến lại sát gần con quái thú kia, nó cũng liền phát nổ ngay tại chỗ. Trong khoảnh khắc đó, một lần nữa, một vụ nổ lại bạo phát khiến trời đất rung động kịch liệt. Thế nhưng, khi dư chấn chưa kịp qua đi, những chiếc phi cơ tiếp theo đã ngay lập tức lao tới và nổ tung bên cạnh con quái thú kia. Chỉ trong mấy phút ngắn ngủi, những đợt xung động liên hoàn đã làm khắp nơi rung động, cả thành phố lúc này như chìm trong biển lửa. Ở bên trong phòng quan sát, lãnh đạo các nước toàn cầu, bọn họ cũng vô cùng căng thẳng. Đến cả La Phong đang ở rất xa, nhìn theo những hình ảnh kia cũng rất hồi hộp. Bởi vì sau lượt thứ hai này, con hàng thật sẽ chính thức tấn công, đây sẽ là đòn quyết tử. Và rất nhanh, một loạt phi cơ sắp thành một hình tam giác đã ngay lập tức phóng về phía trước. Rất nhanh, nó đã tiếp cận được với con quái thú kia. Chỉ trong tích tắc, nó đã tới gần con quái thú. Khi khoảng cách va chạm tới rất gần, được lệnh tới từ phòng chỉ huy, tất cả đồng thời cũng phát nổ ngay lập tức. Nhất thời, một vụ nổ theo đó lại bạo phát, so với những đợt công kích đầu tiên thì mạnh hơn rất nhiều. Và cũng trong lúc hỗn loạn đó, khi con quái thú kia còn chưa cảm nhận được sức nóng, thì ở trung tâm, Hồng đã ngay lập tức phát động kế hoạch thứ ba. Nhưng theo đó, ở phía xa, chiếc phi cơ chiến đấu cấp hồng hoang của Hồng đã ngay lập tức phóng tới. Lúc này, thời gian như chậm lại, tất cả mọi người đều nhìn chằm chằm vào chiếc màn hình kia. Chớp mắt họ, chiếc phi cơ đang tiến đến gần con quái thú kia hơn bao giờ hết. Mỗi giây trôi qua lại là một lần hy vọng. Đây chính là hy vọng cuối cùng của nhân loại, tất cả hy vọng đều đặt lên chiếc phi cơ chiến đấu đang ngày một lao nhanh tới. Và rốt cuộc, khi nó tới gần, con quái thú kia dưới sự phát động từ phía chỉ huy, nó cũng lập tức phát nổ. Nhưng theo khoảnh khắc đó, khắp nơi sôi trào, một trận rung động kịch liệt bạo phát khiến khắp nơi đất trời như vỡ nát. Bất kỳ nơi đâu mà nó đi qua, sức nóng kia cũng ngay lập tức thiêu rụi mọi thứ trên đường đi của nó. Lúc này, toàn bộ đại lục khắp nơi đều tan thành mây khói, mọi thứ nổ tung, một luồng ánh sáng chói mắt hình cây nấm trắng xóa hiện lên giữa bầu trời. Sau một lát, tất cả trở nên im lìm, có những câu hỏi cũng liền vang lên. Không lẽ nó đã thành công rồi hay sao chứ? Giờ khắc này đây, tất cả mọi người đều rất hồi hộp chờ kết quả. Thế nhưng, chuyện xui rủi thì không ai ngờ tới. Sau khi phi cơ của Hồng phát nổ, ở trung tâm của nó, khi mọi thứ trở lại, tất cả mọi người chỉ còn thấy một con kim giác cự thú vẫn còn sống. Rất nhanh, lớp da bên ngoài của nó khi nãy bị bong chóc cũng dần dần hồi phục lại. Đồng thời, miệng nó cũng gầm lên những tiếng hét giận dữ. Chứng kiến cảnh tượng này, ở bên trong phòng nghị sự kia, tất cả như ngừng thở. Thậm chí, có người còn ho ra máu rồi ngã gục ngay xuống mặt đất. Tất cả bọn họ đều không thể tin được vào mắt mình. Tất cả đã thất bại, án tử của nhân loại cũng sắp tới rồi. Ở nơi xa, khi biết chiến dịch thất bại và con quái thú kia vẫn còn sống, thì La Phong rất tức giận. Ba Tháp thì ngược lại, nó rất thán phục con kim giác cự thú kia, không hổ là huyết thống mạnh nhất trong các loại tinh không cự thú. Tuy nhiên, cũng vì chuyện này, La Phong còn càng tức giận hơn, thậm chí còn dám mắng mỏ Ba Tháp nữa. Thế nhưng, việc cấp bách lúc này chính là việc phải mau chóng tìm ra vũ khí để tiêu diệt nó. Bởi vậy, hai người đã lập tức thu thập thông tin. Theo như Ba Tháp, đây vẫn chưa phải là tuyệt cảnh, di tích văn minh cổ số 12 nó nằm ở sâu bên trong chiến hạm này. Bởi vậy, rất nhanh, dưới sự chỉ dẫn, La Phong cũng liền đi sâu vào bên trong. Sau đó, ở nơi đó, hai người đột nhiên phát hiện ra một loại vũ khí X81 đủ để lấy mạng nhân vật cấp hành tinh từ 7 đến 8. Tuy nhiên, phải mất rất lâu, hai người mới tìm được đường đi vào bên trong đó. Nhưng theo đó, một cánh cửa cũng đột nhiên sáng lên. Đến đây thì hết tập 76 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.